Các bếp châu Âu cho cuộc sống chất Việt. Bạn đang tìm mua một chiếc bếp từ giá rẻ nhưng phải có công nghệ Inventor. Hôm nay Kitchen Store sẽ giới thiệu đến bạn một dòng bếp giá rẻ của hãng Loka. Mã bếp là TA1006 Plus. Dòng bếp này thì được sản xuất tại Việt Nam. Bây giờ hãy cùng Kitchen Store khám phá em nó nhé. Ở đây thì mọi người có thể thấy em bếp này được thiết kế rất là đẹp mắt, được trang bị mặt kính cường lực cao gơ, chịu lực và chịu nhiệt tốt, không thua kém gì với các mặt kính cường lực cao cấp khác. Ở phân khúc giá rẻ như vậy, em bếp này còn được trang bị công nghệ Inverter giúp tiết kiệm trên 35% điện năng. Bạn điều khiển slide từ 9 mức công suất độc lập cho hai vùng nấu. Công suất tối đa lên tới 2400W ở chế độ Auto, tốc độ tăng nhiệt tăng gấp 2 lần. Ngoài ra, em bếp này vẫn được trang bị các chức năng an toàn như là khóa trẻ em, hẹn giờ, cảm biến quá nhiệt, cảm biến chống tràn. Hiện tại em bếp này ở Kitchen Store đang có giá rất là tốt, chỉ chưa tới 5 triệu đồng. Hãy đến hệ thống chuỗi showroom Kitchen Store để được tư vấn và xem mẫu trực tiếp. Kitchen Store nâng tầm bếp Việt.